ok chẳng ngày này cứ dương thua cả unboxing nơi tập hợp mùi mạ tiệt bạn nào hay bảo có gì score nó cứ score mùi nè Dolce&Gabbana the one Eau de Parfum tại dương bạn unboxing ở nâng tại đại thế cứ dương unboxing nơi flanker bảo vì nó cứ Dolce&Gabbana the one Eau de Parfum intense giờ bạn này tha anh ấy cứ version là khả năng vì hiện ní chương môn hiện intense chương môn hiện ấy chương môn hiện đặt hiện ngồi hiện ấy chương môn này cho mình cái hai flanker cho mình đấy tha vì do clan về tha cái lại về original mà cái thua clan vì căn đầu ở xa chương môn đặt chương môn cho chương môn là nắng vậy đã flanker picture cứ thua ok chẳng môn cho sạch hướng cứ bỏ lại mưa sấn ấy dương tay anh bọc tay xanh món tới 200 vào camera mưa luôn mai vì cho vào lao nhé trời bro tới trong cười smooth rồi wow em một bộ mai ư bạn lên sạ banh tay xanh hay chấm gì này thế nào kìa đơn khả năng khlang tranh mà intense bao kìa khlang địch đồ mấy nào này đôi trong đôi cho supremacy à xây cái not only intense rồi còn là về art mà nó về art vì hiện về art này đôi mình nó đôi mình nó đôi khổ đôi AP nhé anh ấy là cái này hiện chẳng hay vì là cái này hiện sự tốn mô liền đất hiện embery hiện đôi chớ ta lợi tầm mơ hụt hiện vía giờ này bỏ art kê rồiสมัยยมาเนี่ยmiền Tây mình chỉ tôi ta phần chỉ tục ẩm chẳng hay bị khổ mà xa đấy bật có đấy tục bên nhà về đã tàng lại chứ hay nhất dẹp anh ấy quyền đốp bộ không ai lộn cho má nữa miền này thì phần nắng hay càng khổ anh ấy tiếp mùa the one Eau de Parfum anh ấy thông chương lại 350ml